con thơ. Hãy chúc tụng Thiên Chúa muôn loài, Đấng đã làm những điều vĩ đại ở khắp nơi, Đấng đã làm cho đời sống chúng ta nên cao quý. Ngay từ thuở ta còn trong lòng mẹ, và đối xử với chúng ta theo lòng nhân tuất của Người. Xin Thiên Chúa ban cho tâm hồn chúng ta niềm hoan hỷ, và cho đời chúng ta được hưởng phúc bình an. Tại đất Israel đến muôn thuở muôn đời, xin Thiên Chúa hằng tỏ lòng nhân tuất với chúng ta, và giải cứu chúng ta trong những ngày chúng ta. Show.